Xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay em lại lên video hướng dẫn cách phục hồi cho cái mầm lan hồ điệp không rễ này nhá. Phục hồi cách cho nó ra rễ. Cây này vẫn chưa ra rễ nhá. Đây là một cái mầm gốc ở một cái chậu mẹ. Cái mầm này là nó chui ở dưới đít giá thể này, nên cái lá này nó lên nó bị quấn vào cái rễ mẹ của nó nên nó bị cong vẹo này. Nên cái này em phải tách ra. Chưa có rễ em vẫn phải tách ra. Bởi vì nếu không tách ra thì đợi lúc nó có rễ thì những cái lá này nó lên, nó sẽ đâm hết vào cái rễ mẹ của nó. Lâu phát triển và lá liếc là cong vẹo, nên em đã quyết định lách cái mầm gốc này ra. Một cây rất nhỏ. Bữa nay em sẽ phục hồi cho nó mau ra rễ nhá, và phát triển như cây bình thường nhá. Thì phương pháp ngày hôm nay em sẽ làm cho nó mau ra rễ bằng cách bằng nước gạo nhá. Bằng nước vo gạo hàng ngày ấy, mình hay nấu cơm đấy. Đây, gạo em đã chuẩn bị sẵn này. Chúng ta lấy khoảng 1 nắm gạo, chúng ta cho vào một cái cốc nhỏ này. Và chúng ta sẽ đổ thẳng nước vào đây. Cái này chúng ta ngâm nhé. Chúng ta có thể ngâm được càng lâu càng tốt, vì cái phần nước gạo rất tốt nhé. Chúng ta có thể hàng ngày chúng ta vo nước gạo, chúng ta đừng đổ đi nhé. Chúng ta để qua đêm, ngày hôm sau chúng ta mang ra chúng ta tưới cho lan của nhà chúng ta rất tốt bằng cái nước gạo này. Và bây giờ chúng ta sẽ ngâm nó khoảng tầm nửa tiếng nhé, cho cái gạo này nó bục ra. Sau khi chúng ta ngâm nước gạo khoảng nửa tiếng sau, giờ chúng ta sẽ bắt đầu chắt lấy cái nước nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ ngâm cái này khoảng 30 phút nhé. Chúng ta sẽ thả vào đây. Sau khi chúng ta ngâm khoảng nửa tiếng xong thì chúng ta bắt đầu lấy nó ra nhé. Và chúng ta sẽ chuẩn bị cho nó một cái cốc để dòng. Mình đã chuẩn bị một cốc rêu sẵn đây rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cho nó cố định vào đây.
Chúng ta sẽ giữ ẩm cho nó hàng ngày nhé, để nơi khô thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp mặt trời. Và chúng ta sẽ chờ ngay kết quả thôi. Và đây là kết quả sau nửa tháng nhá. Đã đẩy được thêm một lá nhá. Đây, đã đẩy thêm được một đầu lá đây này. Và rễ này. Ta thêm được 3 rễ nhá. Với cách làm này rất hiệu quả nhé mọi người nhé. Và cái kia này bây giờ chúng ta có thể trồng ngay được nhá. Ta chuẩn bị cho một cái chậu nhỏ này nhá. Và chúng ta sẽ cho tí rêu vào đây. Và chúng ta sẽ để ở chỗ nơi nào thoáng mát nhé. Và tưới nước bình thường, giữ ẩm hàng ngày nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video nhé. Mọi người xem video thì nhớ cho MC một nút like và một nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn tất cả mọi người. Chúc mọi người xem video và áp dụng thành công nhé. Xin chào tất cả mọi người nhé.